Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Chồng quyết định đúng khi bỏ tôi đến với người thứ ba của tác giả Hạnh Lan. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Vài dịp nhìn thấy anh và cô ấy ở siêu thị hay khu công cộng, tôi thật sự không còn nhận ra chồng cũ, bởi anh phong độ, đẹp trai, tươi cười hạnh phúc, trẻ ra đến cả chục tuổi, có vẻ như anh được chăm lo rất tốt. Bạn bè chung và con tôi đều có cảm tình với cô ấy. Chúng tôi lấy nhau cách đây 22 năm, khi anh 28 tuổi, tôi 27 tuổi, do bạn bè giới thiệu, tác hợp mà thành. Cuộc sống nói chung cũng ổn, cả hai đều là trí thức. Anh sống tình cảm, có trách nhiệm. Chỉ duy có một điều, hình như cả hai không có sự rung động hay cảm giác nhớ nhung, đam mê nhau. Tôi hỏi bạn bè xung quanh, mọi người đều bảo cuộc sống gia đình ai chả thế, miễn chồng tôi có trách nhiệm, yêu thương vợ con là được. Chúng tôi có một trai, một gái, các cháu đều ngoan, học giỏi. Tôi có hình thức ở mức trung bình, như đại đa số các bà vợ, chịu khó chăm lo việc nhà, là người nhạy cảm và hết lòng với chồng con. Tôi cũng có công việc ổn định, làm việc trong khối doanh nghiệp nhà nước. Cách đây 7 năm, anh yêu một người phụ nữ khác khi ở độ tuổi 43. Tuổi ai cũng nghĩ làm gì còn tình yêu, có lẽ các ông chồng chỉ cặp bồ chóng vánh, tìm cảm giác mới lạ rồi lại quay về với vợ con. Nếu anh bóc bánh trả tiền, tôi còn có cảm giác dễ chịu hơn. Nhưng khi con gái nhờ người bạn giỏi vi tính lấy được mật mã của bố, hiện ra hơn 200 cái thư, tôi bị choáng nặng. Tôi rất hiểu chồng, có phải tình cảm sâu sắc anh mới viết và chia sẻ được ở mức độ như vậy. Những câu nói, nỗi trăn trở, tình cảm sâu sắc yêu thương anh ấy chưa bao giờ từng dành cho tôi, dù anh rất tốt. Qua những bức thư trả lời và ảnh, tôi hiểu rằng tại sao anh lại đam mê đến vậy. Người thứ ba của chồng tôi tuy đang có gia đình, làm việc ở một viện nghiên cứu khoa học, nhưng phải thừa nhận rằng trông cô ấy rất xinh đẹp, có tâm hồn và sự thông minh thể hiện qua những bức thư. Dù ghen tuông mờ cả mắt, thú thật chính tôi cũng bị hút hồn bởi những gì cô ấy viết cho chồng tôi và những bức ảnh duyên dáng của cô ấy. Không rõ quan hệ vợ chồng họ thế nào mà tôi thấy cô ấy không lợi dụng tiền bạc của chồng tôi vì còn giàu hơn anh, cũng không sẵn sàng bỏ các con để đến với chồng tôi. Giữa họ có sự thấm thiết khăng khít, chia sẻ mà tôi có thể cảm thấy, chứ không phải chỉ vì tình dục như đa phần các đôi cặp bồ. Họ gặp nhau có vẻ không nhiều vì chồng tôi vẫn thường xuyên ở nhà và các bức thư thường viết vào các buổi trưa và buổi tối trong ngày. Tuy vậy, tôi đã làm tan nát mọi thứ khi anh về nhà, khóc lóc, lăn lộn, rồi im lặng, rồi lại rủa xả kêu gào. Chồng tôi trông có vẻ đau đớn, nhất là khi hai con hầm hầm bỏ lên gác, không muốn nhìn mặt bố. Anh không trốn tránh và thừa nhận có tình yêu với người phụ nữ ấy. Anh đã không còn yêu tôi từ lâu rồi. Cô ấy không bỏ chồng để đến với anh, nhưng anh vẫn cứ yêu. Anh nói rằng tùy tôi quyết định, có thể ở lại, có thể ly dị. Tôi đã nén nỗi đau, quyết định để anh ở lại, giữ bố cho các con. Sau đó, anh cũng rất kiên nhẫn giải thích cho các con về chuyện gì đã xảy ra, tôi cũng dần nguôi ngoai. Tuy vậy, anh như cái xác không hồn, vẫn làm nghĩa vụ của người chồng mỗi tuần, nhưng dường như tâm trí anh để chốn khác. Lại một lần nữa thú nhận với tôi, anh không thể dừng liên lạc với cô gái ấy, không thể dừng tình yêu. Sau hơn 1 năm nữa, chúng tôi ly dị. Hơn 1 năm sau, cô gái kia mới bỏ chồng. Họ về sống với nhau cùng với một bé trai, một bé gái của cô ấy và một bé gái nữa của hai người. Hai con sống với tôi và được chồng chu cấp kinh tế đầy đủ, giờ đã vào đại học. Tôi cầu mong cho chồng tôi và cô ấy không hạnh phúc.
Sớm thấy cái việc về ở với nhau vỡ mộng, con anh, con tôi, cơm áo gạo tiền là thế nào. Có một vài dịp nhìn thấy anh và cô ta ở siêu thị hay trong khu công cộng, tôi thật sự không còn nhận ra chồng cũ, bởi anh phong độ, đẹp trai, tươi cười hạnh phúc, trẻ ra đến cả chục tuổi, có vẻ như anh được chăm lo tốt, như thể chưa bao giờ được sống cuộc đời tự do như vậy. Anh bận bịu bế lũ nhỏ, con riêng của cô ấy, xách đồ, đẩy xe con của mình, trông rất mãn nguyện hạnh phúc. Thậm chí đến bạn bè chung của chúng tôi khi đến nhà chồng cũ tôi chơi, đều nói rằng 5 năm qua họ sống rất hạnh phúc và hết lời khen ngợi cô gái ấy. Các con cũng động viên tôi hãy lo cho mình, và lạ hơn, chúng nó cũng có cảm tình với cô ấy. Tôi viết câu chuyện này ra để thấy rằng nếu 99% câu chuyện về người thứ ba chỉ là do cặp bồ, do ham muốn tình dục, tìm của lạ, thì cũng có 1% là do có tình cảm thật với nhau. Dù đau đớn, tôi vẫn phải thừa nhận giữa vợ chồng tôi đã không có tình yêu thật sự. Nếu chồng mình thật sự yêu người khác và không giấu giếm, không hèn nhát, các bà vợ có lẽ cũng nên cân nhắc và trả tự do cho anh ta. Tin vui là cách đây 2 năm, tôi cũng tìm được một người đàn ông để ý. Dù không tiến đến hôn nhân, nhưng tôi cũng không còn cô đơn nữa, cảm thấy hạnh phúc, không còn thù hận người thứ ba. Tôi chấp nhận rằng cuộc sống có thể có sự thay đổi, phải yêu bản thân, đồng thời thích nghi với sự thay đổi ấy. Câu chuyện thứ hai có tựa đề Chồng ngoại tình với bạn thân của tác giả Hoa. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Họ hứa hẹn đến với nhau. Chị ta sẽ bỏ gia đình với 2 đứa con để đến với chồng tôi và đồng ý nuôi con tôi. Tôi nghĩ một người phụ nữ từ bỏ con ruột mình mà nuôi con của chồng người khác chắc khó gặp lắm. Tôi cảm thấy bị xúc phạm. Cuộc sống vợ chồng của tôi không mấy suôn sẻ, lấy nhau được 4 năm, có một cháu trai 3 tuổi. Chúng tôi quen nhau qua mai mối. Trước khi đến với nhau, tôi có quen một người làm chung công ty, định cưới hỏi, nhưng vì một số chuyện về phía hai gia đình nên tôi đã chủ động chia tay. Còn chồng vốn tiếng là ăn chơi và trai gái, đến với nhau chưa đầy 1 năm, phần vì cả hai đều muốn quên người cũ. Thời gian đầu mới cưới, chồng tôi tỏ ra là người biết quan tâm, nhưng đôi khi tính khí thất thường trong cách ăn nói và cư xử. Nói thẳng là nhiều khi nói năng không có văn hóa. Tôi vốn làm nhà nước, chồng tôi kinh doanh tại nhà, thời gian đầu về nhà bất đồng quan niệm và hụt hẫng với cách ăn nói của chồng. Người yêu cũ vì còn thương tôi nên cũng thường xuyên liên lạc. Buồn nên chúng tôi có nói chuyện qua lại điện thoại, không hề gặp mặt hay làm những chuyện gọi là ngoại tình. Chồng tôi phát hiện và hành xử thái quá. Anh nói sẽ trả thù tôi suốt đời. Tôi cứ nghĩ anh nói rồi thôi, nhưng cho đến bây giờ đã 4 năm, tôi phải chịu đựng tất cả mọi buồn khổ, và hôm nay tôi đã cảm nhận được sự trả thù của anh. Lúc tôi mang thai, anh cho rằng tôi ngoại tình nhưng không có bằng chứng. Anh nghi ngờ đứa con của tôi dám khẳng định mình không ngoại tình, và nói nếu anh không tin, sau này con sinh ra có thể đi xét nghiệm ADN. Cứ tưởng có con anh sẽ thay đổi, nhưng không, chồng tôi vốn ham vui nên nhậu lúc nào tàn cuộc mới thôi. Lại chuyện lăng nhăng, nhậu về gọi cho bồ cũ trước mặt tôi nói lại đánh tôi rất nhiều. Không những anh gọi cho một người mà hết người này đến người khác để tán tỉnh. Thay vì chăm sóc cho vợ, anh đi lăng nhăng bên ngoài, nhiều khi tôi buồn tủi lắm, cứ cố gắng mãi. Khi con ra đời, vợ chồng chúng tôi được ba mẹ chồng cho ra riêng. Ông bà là người rất tốt, nên tôi cũng được an ủi phần nào. Tôi nghĩ ra riêng mọi chuyện sẽ ổn. Chồng tôi rất gia trưởng, việc gì cũng muốn tôi làm theo. Nếu không, anh chửi tôi thậm tệ, xúc phạm nặng nề. Lúc nào anh cũng nhắc chuyện quá khứ của tôi.
Tôi biết mình sai là nhắn tin với người yêu cũ khi đã có chồng, nhưng thật sự giữa chúng tôi không làm gì trái đạo lý. Trong thời gian sống, anh luôn tìm cách trả thù tôi. Thời gian có thai là lúc tôi sợ nhất, buồn nhất, khóc nhiều nhất, bị suy nhược cơ thể. Có lúc 11 giờ đêm đi tìm chồng thì thấy anh đang vui vẻ với mấy con bé cắt tóc nam. Tôi nghĩ sống trên đời nếu tha thứ cho nhau được thì tha thứ. Chồng tôi vì chuyện nhắn tin đã làm tôi đau khổ nhiều gấp mấy lần như vậy, anh vẫn chưa thấy đủ. Gần đây, vì thấy mâu thuẫn vợ chồng cứ tiếp tục, tôi chán nản. Chồng còn nói thẳng, nếu tôi không nghỉ việc thì sau này anh ngoại tình ráng chịu. Những gì anh cư xử xúc phạm đánh đập tôi chưa đủ hay sao mà còn muốn tôi phải khổ nữa. Chuyện việc làm anh luôn ép tôi nghỉ. Hôm nào đi chơi ai nói gì về công việc của tôi, chẳng hạn như vợ ngốc ở nhà làm bà chủ không thích mà đi làm nhân viên cho người ta, hoặc vợ đi làm gặp bồ cũ vậy mà cũng để cô ta đi làm. Chỉ cần vậy là về nhà tôi bị xúc phạm, cắn răng chịu đựng vẫn bị đánh. Tôi luôn sống trong tâm trạng mệt mỏi và lo sợ, không biết lúc nào chồng vui, lúc nào buồn. Việc gì dù tôi đã cố gắng làm tốt, anh đều chê và nói với mẹ chồng, việc nhỏ cũng thành lỗi lớn. Sống mãi thấy mệt mỏi, tôi đã ra đi, quyết định ly thân. Dù trong lòng không muốn như thế, chồng tôi đối xử với tôi rất tệ, nhưng tôi vẫn luôn lo lắng cho anh. Tôi đi chỉ mong anh thấy thiếu vợ con, sẽ biết suy nghĩ lại nhưng không. Thời gian đó anh lại tán tỉnh cô bé, em của nhân viên kế toán nhà tôi. Tôi đi gần 2 tháng, con anh cũng không hề điện hỏi thăm, vậy mà gặp ai anh cũng nói là rất thương con. Mẹ chồng tôi là người khuyên nhủ và năn nỉ tôi về, tôi vẫn quyết định không. Nếu anh không thay đổi, chúng tôi sẽ ly thân 1 năm rồi tiến hành ly hôn. Mẹ chồng thường xuyên đến chỗ tôi ở, hẹn gặp tôi ở quán cà phê, bà luôn khuyên tôi nên suy nghĩ lại vì con. Nhưng tôi vẫn quyết định không. Một lần bà gọi tôi về nhà nói chuyện, có cả chồng tôi nữa. Sau cuộc nói chuyện đó, không hiểu sao tôi mũi lòng nên quay về nhà. Giờ tôi đã về được nửa năm, thấy chồng cũng đỡ hơn, vui vẻ và biết quan tâm chút ít đến vợ con. Nhưng những chuyện nhậu nhẹt và lăng nhăng vẫn không bỏ được. Anh vẫn luôn nói đến chuyện tôi nghỉ làm, muốn tôi ở nhà phụ anh kinh doanh và chăm sóc gia đình. Nhưng tôi vẫn sợ vì tôi biết tính chồng, thà gì chứ ngoại tình thì rất đau khổ. Tôi suy nghĩ mãi, nghĩ rằng có lẽ tôi nghỉ việc, ở nhà vợ chồng sẽ hiểu nhau, anh sẽ thay đổi. Tôi nói với bố mẹ về việc nghỉ làm, mẹ rất buồn và khuyên tôi không nên vì biết tính chồng tôi như thế. Tôi vẫn cãi lại bố mẹ và quyết định. Thế là tôi hứa với anh, đi làm thêm 2 tháng nữa sẽ nghỉ làm. Anh hối thúc việc tôi làm đơn, tôi vẫn do dự và chưa viết. Thời gian 2 tháng, lòng tôi rất buồn, chồng cũng không một lời động viên, về nhà chỉ hỏi khi nào nghỉ. Nếu tôi nói chưa là anh lại lớn tiếng gây chuyện. Trong thời gian đó, có một người bạn gái nghe anh nói rất thân ở nước ngoài về Việt Nam. Vợ chồng chúng tôi có đi chơi chung, tôi mến chị hay đi một mình đến nhà tôi chơi. Có hôm 2 người ở trong phòng nói chuyện và đóng cửa từ 9 giờ sáng cho đến khi tôi đi làm về. Nghe người làm nói tôi vẫn không nghi ngờ gì. Rồi tôi thấy lạ, họ thường xuyên nhắn tin, tôi cũng không đọc nội dung. Giờ tôi mới biết họ đã ngoại tình. Chồng tôi lăng nhăng với nhiều người, tôi cứ nghĩ chồng bồ bịch với cô bé em nhân viên ở nhà, chứ không nghĩ lại là chính chị bạn thân đó. Tôi biết họ hứa hẹn đến với nhau, chị ta sẽ bỏ gia đình với 2 đứa con để đến với chồng tôi và đồng ý nuôi con tôi. Tôi nghĩ một người phụ nữ từ bỏ con ruột mình mà nuôi con của chồng người khác chắc khó gặp lắm. Tôi cảm thấy bị xúc phạm, gọi cho chị ta, chị còn rất trơ trẽn. Giờ nghĩ lại mọi chuyện tôi bị họ qua mặt. Lúc trong Sài Gòn, chồng có gửi cho tôi bài Chồng tôi quyết định đúng khi đến với người thứ ba.
Tôi thấy rất lạ vì trước giờ anh không phải là người tâm lý, cũng chưa lần nào lên đọc những bài viết đó vì cho là nhảm nhí. Tôi có hỏi anh có ý gì, nhưng anh không nói. Giờ nghĩ lại thấy đáng sợ quá, nhục nhã quá. Tôi quyết định ly hôn, đã quá đủ để chịu đựng. Giờ tôi quá mệt mỏi, cũng chẳng ghen, chẳng muốn trách, cũng không thèm dằn vặt hai người đó làm gì. Tôi chỉ muốn ly hôn càng nhanh càng tốt. Đã nộp đơn và đang chờ tòa quyết định. Các bạn có ai giống tôi, hãy chia sẻ cùng tôi. Trên đây là 2 câu chuyện ngắn của 2 tác giả khác nhau. Xin tạm dừng câu chuyện lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị trên kênh Cô Khanh đọc truyện lúc 5 giờ 30 sáng và trên kênh truyện mới mỗi ngày phát lúc 20 giờ. Xin chào.